Okay, so today we're going to do exercise 4 then. The cell anatomy and division. We talk about the cell now. Nói về tế bào, giải phẫu học và sự phân chia. So division is come from divide, of course. Division. Sự phân chia tế bào. So we have learning outcome. We have to define what cell is, what organelles, and what inclusion is. Mình phải xác định được là cái tế bào là gì, bào quang là gì, và inclusion, cái sự thêm vào là cái gì. So we have the word organelles. Organelles, bào quang tức là cái cơ quan trong tế bào á. And inclusion. Identify on a cell model or diagram the following cellular regions. Mình phải xác định được là trên một cái mô hình hoặc là cái mô hình tế bào hoặc là cái hình đồ thị, hình vẽ những cái vùng trong tế bào. List the major function of each, like nucleus, what does it do, cytoplasm, what does it do, plasma membrane. Và sau đó liệt kê được cái chức năng chính của mấy cái vùng đó, ví dụ như là vùng nhân, nucleus nó làm gì, like vùng nhân tế bào làm gì, cytoplasm, cyto means cell. So cytoplasm, tế bào chất, tức là cái dung dịch mà tất cả mọi thứ nó bơi trong đó đó. Like the solution, the watery environment that every other thing in a cell swim in. Tế bào chất, or it's equal to cytosol. Cytosol. Cytoplasm. And then the plasma membrane. Plasma membrane nó gọi là màng tế bào. Or we can call it the cell membrane as well. Plasma membrane or cell membrane. And then you have to identify the cytoplasmic. This is the adjective of cytoplasm. Tính từ cho cytoplasm này. Identify the cytoplasmic organelles. So cytoplasmic organelles nó là những bào quang nằm trong tế bào chất. Cytoplasmic organelles and discuss their functions, structure, cấu trúc và chức năng của chúng. Compare and contrast specialized cells. Những tế bào đã biệt hóa. Những tế bào đã biệt hóa tức là nó hình thành nên những cái chức năng mà đặc biệt hết rồi. Like for example, neuron cell. Neuron is actually a specialized cell. What else? We have kidney cell, heart cells, neuron cells, muscle cells. These are the cells that has been specialized already. And these are not stem cell anymore. Biệt hóa là sao? Biệt hóa tức là nó đã hình thành nên những cái chức năng đặc biệt riêng biệt của nó rồi, chứ nó không có còn chung nữa. Tức là từ một tế bào mầm á, nhiều khi nó trưởng thành, nó trở thành những cái chức năng, trở thành những cái tế bào mà đặc biệt như thầy vừa nói. Thực hiện chức năng đặc biệt của nó mới gọi là biệt hóa, specialized cells. So from stem cells, it has the potential to become any cell you want. But stem cell is very general, generic. It can develop and become specialized into any kind of cell, like for example heart cells, muscle cells, neuron cells, something like that. Once it has been specialized, these are specialized cells, and they cannot go back to stem cells. Những tế bào đã biệt hóa rồi không có quay trở về stem cell được nữa. Well, at least like that's what the books say, okay? Maybe we haven't found a way to make them back into stem cell, maybe. Chưa biết được, nhiều khi chưa có cơ chế nào để biến nó thành trở lại stem cell trở lại thì sao? Anyway, compare, contrast. Specialized cell with a concept of generalized cells là cái tế bào mà chung. Tế bào chung đại khái.
Nó khác gì với số tế bào đã biệt hóa. Define interface, mitosis and cytokinesis. You know the phases, right? Những cái pha trong một cái giảm phân nguyên phân đó. Kỳ trung gian. So interface is basically the phase where DNA synthesis occurs. Cái kỳ mà sự tổng hợp DNA nó diễn ra, nó chính là kỳ trung gian. And then interface happens, and then we'll have either mitosis, nguyên phân. We'll have either mitosis or meiosis. Giảm phân. We have either one of those, okay? All right. Một trên là ở trên là mitosis, ở dưới là meiosis. Meiosis. You can check the spelling. Yeah. Mitosis. And then the next one is Meiosis. Meiosis, yeah. Giảm phân. Meiosis and mitosis. Yeah. And then we have cyto is cell. Cytokinesis, cyto means cell. Kinesis là sự chuyển động. Sự chuyển động, nhưng mà cái chữ cytokinesis nó lại có nghĩa là cái quá trình mà quá trình tách tế bào ra làm hai. Cytokinesis, like after mitosis and meiosis, you see the cell splitting into two, right? That is cytokinesis. Sau giảm phân nguyên phân thì đương nhiên là tế bào nó sẽ tách ra làm hai. Thì cái quá trình đó nó gọi là quá trình cytokinesis, okay? We don't have this one because it's so specialized. It's not even in the book yet. I mean, in dictionary yet. Từ này biệt hóa quá, nó không có trong từ điển luôn. Cytokinesis, sự mà quá trình tách tế bào làm hai sau khi mà mitosis diễn ra rồi, hoặc là meiosis diễn ra rồi. Cytokinesis, just remember, like once mitosis and meiosis happen already, it will just split into two. The cell split into two. That is cytokinesis. And then you have to list the stages of mitosis. Phải liệt kê những cái giai đoạn của nguyên phân. Describe the key events of each stage. Phải miêu tả những cái sự kiện chủ đạo nhất, chính yếu nhất, chìa khóa nhất, quan trọng nhất trong từng cái giai đoạn đó. Like, I think you have learned this one before, right? Did we? Nguyên phân với giảm phân hồi trước. Nhớ không là mình học hồi biology hồi 9. You did it, of course, in high school. Now, stages of mitosis. Mitosis has 4 main stages, 4 giai đoạn chính. Prophase, kỳ đầu. Metaphase, kỳ giữa. Anaphase, kỳ sau. And then telophase, kỳ cuối. So tele is always like very far. Telephone, like the sound coming from very far. Telescope, to see something from very far. Viễn vọng kính. Telephone, to hear the sound from very far. Âm thanh đến từ phương xa. Điện thoại. Well, actually it is. Tele is very far. Tele means far. Đến từ xa. Television, hình ảnh đến từ rất xa. Like the image coming from very far. Television.
Yes, Or because people from telecell. very far away, yes, they appear on the screen, right? Yeah. Những người hình ảnh nó từ rất xa nó xuất hiện trên màn ảnh, nó chính là television. Prophase, metaphase, anaphase, and telophase. Okay, these are the main stages and describe key event of each stage. Next one, identify the mitotic phases on slides or appropriate diagrams. Mình phải xác định được những cái pha trong cái dạng trong nguyên phân ở trên những cái slide, trên những cái miếng mà slide mà nhìn thấy trên cái hiển vi á, hoặc là những cái hình đồ thị mà hợp lý, phù hợp. And then you have to explain the importance of mitotic cell division. Mitotic cell division, sự phân chia tế bào thông qua nguyên phân. Thì mình phải giải thích được sự quan trọng của cái sự phân chia tế bào qua nguyên phân, nó để làm cái gì? So what is it for? What is it for? And describe its products, phải miêu tả cái sản phẩm của nó là cái gì? Like after cell division, mitosis, what happens? What is formed? Now let's do pre-lab quiz now. This is just an image, yeah? Now, so let's do pre-lab quiz. Number one. When a cell is not dividing, the DNA is loosely spread throughout the nucleus and a thread-like form called... Khi tế bào không phân chia nha, DNA á, nó lan tỏa một cách rất là lỏng lẻo xuyên suốt cái cục nhân, và trong một cái dạng nó giống như là cái sợi đó, nó gọi là gì? Cytosol. Sorry? Cytosol. No. Sol là solution á, dung dịch. Cytosol means cytoplasm, tế bào chất. It's not DNA. Cytosol is not DNA. It's not ribosome either. So what is chromosome? Chromosomes, thể nhiễm màu, số thể. Chromosome is chromosomes are condensed form of DNA. Tôi nhớ là những chromosome đó, nó là cái dạng mà rất là đặc lại của DNA, nó mới tạo thành cái cục chromosome đó. Khi mà nó xoắn lại nó mới tạo thành chromosome nha, còn khi mà nó lỏng lẻo nó không phải chromosome đâu. So remember, when chromosomes are very condensed, compact, condensed, it's called chromosome. It is just a condensed form of DNA. Nó chỉ là cái dạng mà được xoắn cực đại, cái dạng mà nó đậm đặc nhất của DNA, nó gọi là chromosome thôi. But when it's loosely spread throughout the nucleus, it's called chromatin. Vùng nhân, vùng đậm đặc chứa DNA dạng sợi trong hạt nhân. So the answer is chromatin. It is a loosely spread type of DNA in the nucleus. Nếu mà nó cứ treo lơ lửng dạng sợi á, như là mì gói bên trong cái hạt nhân á, nó gọi là chromatin, ok? Còn nếu mà nó đậm đặc lại, nó thành cái cục dày đặc, nó gọi là chromosomes. So number two, the plasma membrane not only provides a protective boundary for the cell, but also determines which substances enter or exit the cell. We call this characteristic something. Cái tế bào chất plasma membrane, cái màng tế bào plasma membrane, nó không chỉ cung cấp một cái rào cản bảo vệ cho tế bào, mà nó cũng xác định được là cái chất nào đi vào hay là đi ra tế bào. Chúng ta gọi cái tính chất này là gì? So we have a diffusion. A diffusion, sự thẩm thấu. B, membrane potential.
thế năng điện của màng, thế năng điện của màng, thế năng của màng, thế năng tức là điện thế á, điện thế của màng. Osmosis. Osmosis I think. Membrane potential. Osmosis. Osmosis. Yeah, osmosis. Osmosis nó gọi là thẩm thấu. Osmosis là cái sự mà thẩm thấu của nước nha. Osmosis is basically normally used for water, you know. Osmosis thẩm thấu của nước. So basically cái chỗ nào có nhiều chỗ nào có ít nước hơn thì cái chỗ nào nhiều nước hơn nó sẽ di chuyển chỗ nào ít nước hơn. Chỗ nào nhiều nước hơn sẽ di chuyển tới chỗ ít nước hơn. So wherever you have more water, it will move to a place with less water. Okay, that's called osmosis. Thẩm thấu. But diffusion also means like it goes from one place to another place. Okay, but diffusion can describe many substances, not just water. Cái chữ diffusion này nó dùng cho rất là nhiều chất chứ không chỉ mỗi mình nước đâu, còn osmosis là dành riêng cho nước. Diffusion can be used for ions, for big substances, small substances, những cái hợp chất bự to hoặc là nhỏ bé. Ions cũng được, nước cũng được. Okay, selective permeability. Permeability là sự cho qua, sự thấm được qua, sự permeability là nó giống như nó cho mọi thứ đi qua hay không á. Sự cho qua, sự cho đi qua màng mà có chọn lọc. Sự cho đi qua màng mà có chọn lọc tức là nó không cho có phải cái gì cũng cho qua đâu. Không phải cái gì cũng cho qua. Giống như là cái nào có chất thì nó giữ lại mà cái thôi. Yeah. Giống như có chất thì nó giữ lại, còn không có chất thì nó cho đi ra. Yeah. Alright, so something will get in, something get out, because you know the cell membrane is phospholipids, right? Yeah. So it's fatty. Cái tế bào màng tế bào nó được tạo thành bởi phospholipids. Nó rất là giàu chất béo, very fatty, hydrophobic, kỵ nước. It's very hydrophobic, kỵ nước, hydrophilic, ưa nước. So the cell membrane is very hydrophobic. So it means that ions, water, or anything that is easily soluble in water will not enter through easily. Màng tế bào mang tính kỵ nước cho nên là bất kỳ cái gì mà nó tan trong nước được hoặc liên quan đến nước, ví dụ như ion nè, nước nè, những cái nào tan được trong nước nó sẽ không dễ dàng đi qua đâu. But anything that is fatty, hydrophobic can much easier go through the membrane. Cái gì mà nó mang tính béo, mang tính mà kỵ nước nó sẽ qua cái màng dễ dàng hơn nhiều. That's the reason why your skin, if you apply Vaseline, which is a bit fatty, hydrophobic, it enters the skin quite quickly, right? Yeah. But when you put a piece of water, like a droplet of water on your skin, it doesn't enter your skin that easily, right? Yeah. Nó lý do tại sao mà để giọt nước lên trên mặt da, nó không có đi vào da dễ dàng đâu, mình chỉ bốc hơi thôi. Còn trong khi đó mà mình dùng Vaseline nó thấm vô da rất là lẹ luôn. Okay, it's okay. My cat. You know, poor little creature. I have to bring them twice to the doctor every day because they refuse to take pills. They were very violent. Oh really? Không chịu uống thuốc. Rất là nó cự lại rất là kinh khủng luôn á. Xong rồi nó ói, nó chảy nước miếng tùm lum á. Phải đưa bác sĩ 2 lần ngày trong vòng 7 ngày. 2 lần một ngày.
Ôi Yeah, rồi. at least I am very near to the doctor, so it's À, not that that's right. bad. But I still feel bad anyway, so anyway. So how do we call this one? Also determine which substance enter or exit the cell. What's its characteristic? Cái tính chất mà chỉ cho một số thứ nó đi vào đi ra tế bào thôi. What is that called? D Selective selective. permeability. Yeah. Selective permeability. You know the word permeable, right? Permeable. Permeable means cho thấm qua được. Cho thấm qua được. So it allows things to get through. Permeable. So permeability, khả năng cho thấm qua được. But selective. So they choose exactly what will get through, what will not get through. Chọn cái nào qua được, cái nào không qua được nha. Okay, number 3. Because these organelles are responsible for providing most of the ATP that the cell needs, they are often referred to as the powerhouses of the cell. What are they? Bởi vì những cái cơ quan, bào quang này nó chịu trách nhiệm cho chuyện cung cấp phần lớn cái ATP mà cái tế bào nó cần. Chúng thường được nhắc đến như là cái gọi là nhà sản xuất điện của tế bào. Chúng là cái gì? So we have the word centrioles. Centrioles là mấy cái trung thể trong nguyên phân giảm phân á. So centrioles, you only see it in mitosis or meiosis. Centrioles, trung thể, nó là cái nơi mà nó xuất hiện ra mấy cái gì mà để mà dính vào chromosome á. Từ cái trung thể nó mọc ra mấy cái sợi á. So from the centrioles you have some spindles that will attach to the chromosomes during meiosis and mitosis. Lysosome. So we have the word lysis. Lysis mean breaking down, sự phân hủy. So lysosome, some là thân thể. Some means thân thể, the body. So lysosome. It's tiêu thể, nó gọi là tiêu thể. So what does it do? What do you think? The lysosomes. Cái C có nghĩa là gì? Mitochondria. Moment, I'm trying to explain B, okay? The lysosome break down food substances that enter the cell. Cái tiêu thể lysosome nó phá hủy những cái hợp chất, những cái chất mà thức ăn mà cái tế bào nó ăn vô được. Nó phá hủy cái đó giống như là cái dạng mà bao tử của tế bào đó. It's like a stomach of the cell. Now, what is mitochondria? Mitochondria nó gọi là cái ti thể. Cái ti thể, the mitochondria is of course where a lot of ATP is made. Đương nhiên đáp án sẽ là câu C rồi. Nó tạo rất là nhiều ATP ở cái ti thể mitochondria này. And then we have D is ribosome. Ribosomes. Nó là những cái ribosome thôi. We call them ribosome in Vietnamese as well. Ribosomes or ribosomes. Okay, you know what ribosomes do?
What does ribosome No, do? I don't know the ribosomes. Ribosome là tiêu thể đúng không? No. Tiêu thể là cái lysosome nha, còn cái này là À ribosome. là Careful, ribosome or lysosome is different. yeah, Ribosome thì ribo. làm nhiệm vụ là sản sinh ra protein, polypeptide chain. Ừ. Ribosome are the places where polypeptide chains of proteins are made. Ừ. Nó là nơi sản sinh ra cái protein thôi. Yeah. Now, number 4. Circle true or false. Mình phải khoanh tròn là đúng hay sai. The end product of mitosis is 4 genetically identical daughter nuclei. So we have the word genetically identical means giống nhau về mặt, giống nhau y chang về mặt di truyền, tức là y chang nhau, không có khác nhau gì luôn á, giống nhau y chang mặt di truyền. Nuclei là số nhiều, số ít là nucleus. So plural form nuclei, singular form nucleus. The end product of mitosis is 4 genetically identical daughter nuclei. Sản phẩm cuối cùng của cái nguyên phân là 4 cái hạt nhân của tế bào con mà giống y chang nhau. Is it? False. False. Of course false. Mitosis produce what? 2 genetically identical daughter cell. Cái mitosis nó tạo ra 2 cái tế bào con mà nó có cái vật chất di truyền giống y chang nhau thôi, chứ không phải 4, cũng không phải nuclei nữa. So mitosis creates 2 genetically identical daughter cells. We call it daughter cell, we don't call it son cells. Gọi là tế bào con gái và tế bào con trai. We don't know why, but it's how it is. Thật sự trai gái thì không quan trọng đâu, nó chỉ là con của nó thôi. Daughter or son here doesn't matter. It's just like the kids, you know. The kid cell, yeah. Kids. Yes, like kids. No. You were a cell, Isaac. You were just a cell, and now you become this massive con chuồn. It's massive. Oh, you're like a skunk, con chuồn ơi. She's really like big now, chắc 6 kg. Trời, 6 kg, nhiều lắm á. Probably 6 kilograms already. Oh. You're so Dạ, big cái bụng now. không? Oh my god, don't be so bigger, okay? Sợ Okay. nó mập quá, nó bị bệnh. Yes, I don't want you to be obese, okay? Just eat moderately, don't eat too much, okay? Okay. Now, DNA replication, we have DNA replication. Sự phân chia, sự nhân lên chứ. Sự nhân lên của DNA. Like DNA, they just, you know, double, triple. DNA replication occurs during where? Sự nhân lên của DNA diễn ra trong lúc nào? A. Cytokinesis, lúc mà nó tách hai bên của tế bào ra. B. Interphase, kỳ trung gian. C. Metaphase, kỳ giữa. D. Prophase, kỳ đầu. Kỳ đầu. No, it's interphase. Kỳ trung gian là cái lúc mà nó đủ thời gian để nó nhân lên tất cả mọi thứ. Còn cái lúc mà giảm phân nguyên phân là nó chỉ có di chuyển đi nơi này đi nọ thôi.
Remember, interface is where the cell prepare for everything. That's include like DNA synthesis. Mitosis and meiosis only like splitting things, you know. Nó chỉ có phân chia cái này cái kia thôi, ở mấy cái nguyên phân giảm phân thôi. Còn cái lúc mà chuẩn bị á, thì nó phải là interface. Okay? Okay. Right. Okay, you can read this one. The cell. The cell is a structural and functional unit of all living things. The cells of the human body are highly diverse. And their difference in size, shape, and internal composition reflects their specific role in the body. There are specific roles in the body. There are specific role in the body. Specific rules in the body. Still, cells do have many common anatomical features. And all cells must carry out certain function and substance life. For example, all cells can maintain their boundaries, metabolize, digest nutrients, and dispose of waste, grow and reproduce. To reproduce, những âm đầu nha, to reproduce. Move and respond to stimulus. Hồi đáp với cái kích thích. Okay, and this exercise we're going to describe the similarities of many cells, distributed composite and generalized cells, and consider the function of cell reproduction and cell division. We call cell reproduction. Không phải là reproduction đâu nha, nó reproduction. It's just cell reproduction. Sự phân chia tế bào, sự sinh sản của tế bào. Or basically it's just cell division. Nhân đôi, nhân chia, sinh sản gì đó. It's just the same thing, but using different words, you know. Thì cái tế bào nó là cái đơn vị chức năng, functional units, và đơn vị cấu trúc, so structural units. Đơn vị cấu trúc, and it's a functional unit. Đơn vị chức năng của tất cả mọi cái vật thể sống, của cái gì sống đều có tế bào là cái chính yếu nhất đó. The cell of the human body are highly diverse. Những cái tế bào trong cơ thể người thì nó rất là đa dạng, có mức độ đa dạng cao, highly diverse. Và nó khác biệt rất là lớn về cái kích cỡ nè, shape hình dạng nè, internal composition, những cái đơn vị cấu thành bên trong, reflect their specific roles in the body, nó sẽ phản ánh những cái vai trò cụ thể nó trong cơ thể. Still, cell do have many common anatomical features. Nhưng mà dù gì thì tế bào nó cũng có những cái phẩm chất hay là những cái tính chất về mặt giải phẫu học giống nhau. Mặc dù là tế bào người nó khác nhau nhiều cái lắm, nó phân chia, nó biệt hóa tùm lum, nhưng mà nó cũng có những cái giống nhau. Even though like human cells are very specialized, you have so many different kind of cell, different shape, things like that. But they have things in common. These are anatomical features that are common. And all cells must carry out certain function to sustain life. Mọi tế bào đều phải thực hiện những cái chức năng nhất định để mà to sustain life, kéo dài sự sống. Sustain life, kéo dài sự sống, hoặc là giữ cho cơ thể nó sống.
Ví dụ một tế bào có thể thực hiện là maintain their boundaries, nó giữ vững những cái giới hạn của nó. Tức là sao? Nó không bị biến đổi về cái hình dạng các thứ. To maintain their Giữ. boundaries, giữ vững các giới hạn của nó, không bị biến dạng. Nếu mà nó mà biến dạng là cái cơ thể nó bèo nhèo lắm luôn á. Cho nên nó phải giữ nguyên hình dạng của nó. They have to keep their shape and size, you know. Metabolize. So what is metabolize? Metabolize. Metabolize. To metabolize là chuyển hóa. Chuyển hóa. Thì chúng ta sẽ có cái danh từ của nó là the verb is a noun form is what is it called? Metabolism. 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 No. Metabolism. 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 Sự chuyển hóa trong cơ thể. Tức là những cái phản ứng sinh hóa nó phải diễn ra, nó chính là sự chuyển hóa, sự trao đổi chất. Sự trao đổi chất, chuyển hóa, metabolism. Hoặc là còn một cái từ khác mà nó đơn giản hơn. Basically there's another way to talk about it. It's just the exchange of materials of the cell or the body. Sự trao đổi của những vật chất trong cơ thể hoặc tế bào nó chính là metabolism. Chuyển hóa. Digest nutrients. Digest nutrients. Tiêu hóa những cái dưỡng chất. And dispose of. To dispose of waste. Xử lý những chất thải. Grow and reproduce. Nó sinh trưởng và nó sinh sản. Cẩn thận, sinh trưởng khác sinh sản nha. To grow, sinh trưởng means it get bigger and it just get bigger, you know. Reproduce là sinh sản khác sinh trưởng nha. To grow means get bigger and then become older, that is grow, okay? But to reproduce means you make babies and lays eggs and things like that. Sản sinh. Move and respond, sorry? Reproduce là sản sinh lại. Reproduce. Reproduce. Reproduce, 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 reproduce means to make babies or to create new, like you know, new cells. Sinh sản, sản sinh ra tế bào mới hoặc là sinh ra em bé cái gì đó, something like that. That's reproduce. Yeah. To grow means you get bigger and become older. Cho nên nó bự hơn và già đi, nó chính là grow. Okay. Ok, move and respond to a stimulus. Di chuyển và nó hồi đáp với lại một cái kích thích từ môi trường nha. Ok, cái bài này á, nó sẽ bắt đầu bằng chuyện miêu tả những cái sự giống nhau về cấu trúc. Từ tìm thấy nhiều tế bào được miêu tả bởi một cái composite. Composite là phức hợp. Composite means phức chất, phức hợp, hay gọi là phức á. Composite mấy cái phức chất mà nó bao gồm nhiều thứ nó cộm lại với nhau á. So composite is like many things combined together. Composite cell or generalized cells, these you have to see difference between like a generalized cells and a composite cells. Thấy sự khác biệt giữa một tế bào chung và một cái tế bào mà phức tạp, like a complex or a specialized cell and generalized cells. And then consider the function of cell reproduction, cell division.
Và sau đó là cân nhắc cái chức năng của chuyện sinh sản của tế bào hay là phân chia tế bào. Yeah. Yeah. Now we have this. Maybe I want this one off. Cái thanh này để cho nó mất đi như thế nào. I don't know how to make this one disappear, but anyway. Anatomy of composite cells, you can see. Can you read this one? In general, all animal cells have three major regions Three. or parts. Three. Three. Thara. Three. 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 Three major regions or parts that can readily be identified with the light microscope: the nucleus, the plasma membrane, and cytoplasm. The nucleus is near the center of the cell. It is surrounded by cytoplasm, which in turn is enclosed by the plasma membrane. Figure 4.18 is a diagram representing the fine structure of the composed cells. An electron micrograph reveals the cellular structure, particularly of the nucleus. Say again. Particularly of the nucleus. Nhìn chung tất cả mọi tế bào động vật nha. Mình không nói tế bào thực vật. We don't talk about plant cells now because we learn about human. Why we need to learn about plants, right? Yeah. Tất cả mọi tế bào của động vật đều có 3 cái vùng chính mà có thể được sẵn sàng được xác định với một cái kính hiển vi light microscope, là kính hiển vi mà trong phòng thí nghiệm bình thường á. Yeah. Yeah. Light microscope like a very normal microscope you can see in a school lab. So moment. No, you can only see like the cell structure and everything here through like a more advanced microscope. Like you can see like 10,000 times, 1,000 times to 10,000 times, you know, magnification. Yeah. Phải nhân 10.000 gì đó mình mới nhìn thấy được rõ chứ. Chứ kính hiển vi bình thường 10 lần, 20, 40 lần, 100 lần không thấy được rõ đâu. Yeah. Không thấy được gì luôn á. Well, we have the nucleus, the plasma membrane and cytoplasm. Vùng nhân nè, cái màng tế bào nè và cái tế bào chất, đó là 3 thứ chính á. Nhân tế bào. Cái hạt nhân thì đương nhiên lúc này nó cũng sẽ gần cái phần trung tâm của tế bào rồi. Cái hạt nhân của nó nè. Giống như ăn bánh trung thu nó luôn là có cái nhân ở giữa, you know. Yeah. Trứng muối. Trứng muối, Xong và nhiều thứ mà lơ lửng bao xung quanh. Như cái bánh trung thu thôi. Trứng muối nằm giữa nucleus. Yeah. Nó được bao phủ bởi cái gì? Bởi cái tế bào chất mà theo lượt thì được đóng lại bởi một cái màng tế bào bên ngoài. Thì ăn bánh trung thu nó phải luôn có cái màng bên ngoài. Để nó giữ cho mọi thứ, nó giữ cho nó vỏ, nó bảo giữ cho mọi thứ nó không có bị vữa ra tùm lum. Nè, cái hình 4.1 nè. It's a fine structure, this figure. Sorry? Yeah. Cái vỏ bánh trung thu là plasma membrane. Yes. Yeah. Còn mấy cái thập cẩm là cytoplasm. Yes. Hoặc là có thể liên tưởng nó giống như tô mì udon vậy đó. Yeah. Bên trong là cái quả trứng. Yeah. If you can look at this one, you can imagine it like a udon noodle bowl, a bowl of udon noodles with the nucleus is like a piece of egg in there, and then all the noodles in there, and then everything floating in there, you know. Mọi thứ nó cứ lơ lửng trong cái dung dịch, cái nước đó, nước mì. Yeah. And then you have a nucleus here. The nucleus contains genetic material or DNA. Cái nucleus nó chứa cái vật chất di truyền, nó gọi là DNA.
Sections of which are called genes. Mấy cái phần mà nó được gọi là genes. Genes. Of course, genes are just small parts in the DNA, okay? Gene nó chỉ là những cái phần nhỏ nhỏ xinh xinh nằm ở trên cái sợi DNA rất là lớn mà thôi. Tôi cắt lấy một cái phần của DNA, tôi ra được một cái đoạn gene. Thì thường người ta sẽ cắt cái đó để người ta đi xét nghiệm DNA. Yes. Okay. Often described as a control center. So a control center of the cell. Nucleus necessary for cell reproduction, of course. Cái nucleus đương nhiên cái đầu não tế bào đó, trung tâm điều khiển của tế bào, thì cái nucleus nó sẽ rất là cần thiết cho sự mà sinh sản của tế bào, sự sinh sản tế bào. Yeah. A cell has lost or rejected its nucleus is programmed to stop dividing. Một cái tế bào mà nó bị mất đi cái cục nhân, nó vì một cái lý do nào đó, hoặc là nó đã từ chối, nó chối bỏ đi cái nucleus của nó, thì nó sẽ được lên chương trình là nó sẽ ngưng phân chia rồi. Nó cứ như vậy cho đến lúc nó chết thôi. Nó không thể sinh sản được nữa. So the nucleus is actually absolutely essential for reproduction. So if a cell doesn't have a nucleus, it will not reproduce, okay? It's just there like that. Because no brain, không có não to tell the cell what to do. So no reproduction whatsoever. Giống như là ai mà ăn bánh trung thu mà hớt mấy cục trứng muối này. Không biết. Thì nó còn cái cục còn lại, nó còn là những cái phần còn lại thôi. Ngon lành gì mấy đâu, right? Ngọt ngào dữ. When the cell is not dividing, the genetic materials is loosely dispersed throughout the nucleus in a thread-like form called chromatin. Khi mà tế bào không có phân chia đi, thì vật chất di truyền nó được disperse, là nó giống như nó lan tỏa một cách rất là lỏng lẻo xuyên suốt cái cục nhân này trong một cái hình dạng mà nó giống như sợi đó, nó gọi là chromatin, sợi chromatin. Giống như là bây giờ cái quả trứng mình đập ra thì bên trong cái lòng đỏ nó đặc lại, nhưng mà mình không nhìn rõ ràng có cái gì bên trong đấy. Nó chỉ là cái đống nó giống như chromatin này đó. Nó cũng giống như chromatin vậy thôi, nhưng mà lúc mà mình chiên, mình nướng nó lên đặc lại thì lúc đó mình mới thấy rõ ràng hơn, right? Just like a piece of egg. Just like an egg, when you crack it and then you see inside the yellow. You cannot see things clearly in there because it's just everywhere in the egg yellow, right? Cái cục màu, cái vàng vàng bên trong cái trứng đó. Đâu có thấy gì mấy đâu, mặc dù mình vẫn thấy nó là cái vùng đó, nó là cái màu đó. When the cell is in the process of dividing to form daughter cells, the chromatin coils and condenses, forming dense rod-like bodies called chromosome. Much in the way of stretch spring, becomes shorter and thicker when it's released. Khi mà tế bào đang trong cái quá trình phân chia để tạo thành những cái tế bào con á, thì cái vùng nhân chromatin đó nó phải coil. So what does it mean to coil? To coil, xoắn lại. Nó phải xoắn lại và nó condenses. Xoắn lại và condense là đặt lại, nó phải xoắn lại, đặt lại. Nó tạo thành cái gọi là những cái thực thể mà nó nhìn giống như cái rod, là cái cây, cái que á. Và rất là đặc, nó gọi là chromosomes. So basically remember, chromosome is like very dense, condensed version of DNA, okay? Chromosome nó chỉ là cái phiên bản mà rất đặc, rất là xoắn lại của DNA mà thôi. Nhưng mà bản chất nó là nhau nha.
Cũng giống cái cách mà một cái lò xo nó bị kéo giãn ra, nó trở nên stretch spring là giống như một cái lò xo mà nó bị một cái lò xo mà nó bị kéo giãn ra, thì khi mà mình release nó, mình kéo giãn lò xo ra, thì mình release nó sẽ trở nên là ngắn lại và nó dày hơn đó. Cái cách mà nó nói trong này làm cho khó hiểu ghê luôn á. Just remember the chromosome is like more condensed, okay? That's it. Yeah. Than DNA. Now, the nucleus also contains one or more small spherical bodies called nuclei. Nuclei, composed primarily of proteins and ribonucleic acid (RNA). The nuclei are assembly sites for ribosomes that are particularly abundant in the cytoplasm. Thì cái hạt nhân này á, ngoài cái vụ chromatin, nó còn có một cái vùng, nó có những cái nơi mà nó chứa những cái thể có hình cầu nhỏ nhỏ, nó gọi là nucleoli. Thì đương nhiên số nhiều là nucleoli, số ít là nucleolus. So nucleoli. Nucleoli số nhiều, nucleolus số ít. Singular, plural, you know. Nucleolus singular, nucleoli plural. They compose primarily of protein and ribonucleic acid (RNA). Thì cái vùng mà nucleolus, nucleoli này được tạo thành phần đông bởi protein và RNA, chứ không phải DNA nha, RNA và proteins. Cái nucleoli này nó là cái nơi để mà nó tạo dựng nên, cái nơi mà nó để nó set up, nó tạo ra cái ribosome á. Mà đặc biệt là nó sẽ có rất nhiều ribosome ở trong cái vùng tế bào chất. Thì ribosome nó không có tự tiện mà nó không có tự nhiên mà nó sản xuất hiện đâu, nó phải có nơi nó tạo ra ribosomes. Nó chính là cái vùng nucleoli này. The ribosome does not itself exist. It must be created and must be made in the nucleoli, okay? In the region of the nucleus. And then the nucleus is bound by a double-layered porous membrane. We call it the nuclear envelope. Envelope, you know, là cái bao thư. Yeah. So basically, the nucleus, it's not just like something that floats freely, okay? No, it is also has a double-layered membrane. Cover it. It's called nuclear envelope. Cái vùng nhân á, nó không có tự nhiên mà nó trôi lơ lửng như vậy đâu, nó phải được bao phủ lại bởi một cái màng đôi nha, và nó có lỗ bên trên đó. So double layered, có hai màng. Porous. Pore là lỗ, cái lỗ. Thì tính từ porous, có đầy lỗ. Tức là cái màng nhân nó luôn luôn có những cái lỗ để cho mọi thứ đi xuyên qua, đi vào á. So the nuclear envelope. Màng nhân lúc nào cũng có lỗ để cho thứ này thứ kia đi vào. The nuclear envelopes actually allow things to get in and out of the nucleus. The nuclear envelope is similar in composition to other cellular membranes, but it is distinguished by its large nuclear pores. Thì dù là cái màng nhân á, nó có thành phần cấu trúc cũng giống y chang như là thành phần của những cái màng của tế bào khác, hay là màng bao xung quanh những bào quang khác.
Nhưng mà nó được xác định bởi cái gì? Nó có lỗ bên trong, còn những cái màng của những cái cơ quan khác nó không có lỗ. Nuclear pores. Nuclear envelope và nuclear pore. They're spanned by protein complexes that regulate what passes through, and they permit easy passage of protein and the RNA molecules. Chúng được nói chung cái lỗ này, cái màng nhân này, nó được span, nó được trải dài ra bởi những cái phức chất protein, mà nó sẽ điều phối là cái gì đi xuyên qua được nó. Chúng cho phép cái sự di chuyển dễ dàng của protein và RNA molecules, đi vào đi ra rất là dễ dàng luôn. So basically, what get out of nuclear pores? RNA and proteins, okay? What cannot get out of the nuclear pores is DNA. Otherwise, if DNA get out, it would be dangerous. You know, you want the DNA to stay in the nucleus, right? Cái mà không thể đi qua cái nuclear pore đó chính là cái gì? Đó chính là DNA. Tại vì sao? Mình không muốn một cái bự như vậy nó đi ra khỏi cái màng nhân. Mấy cái mà DNA nó là vật chất di truyền, nó phải giữ trong cái nhân này thôi. Chứ không á là cái trái trứng nó giống như là bây giờ em bóc cái trứng ra xong rồi em lấy cái kim em đâm vô, thì cái chồng vàng á nó sẽ chảy ra hết, nó nhìn nó gớm. It's like that. You don't want that to happen. Just like a piece of egg, just like an egg that you crack, and then you take a needle and you punch through the egg yellow, and then you can see the thing that, you know, it just break out and then it looks so ugly, right? Nó gọi là nuclear pore. Remember, nuclear pores does not allow DNA to get through, okay? All right, and then identify part of the cell. You can see surrounding the nucleus and nuclear envelope, you have what? You have a system of endoplasmic reticulum. Bao xung quanh cái màng nhân này chúng ta có một cái lớp, một cái hệ thống luôn á, rất là dày đặc, nhiều cái màng, gọi là cái màng endoplasmic reticulum. Endo là inside, bên trong. Plasmic hay là plasma, chất tế bào. Reticulum, nó gọi là bộ máy. So endoplasmic reticulum nó gọi là bộ máy nội chất. So endoplasmic reticulum is a thing that surrounds the nucleus, okay? It protects the nucleus against the environment. Nó chống lại những cái tác nhân bên ngoài môi trường nó tác động vào cái nucleus. Nó sẽ bảo vệ cái màng nhân. Now, so nucleus, you see what? Chromatin here, chromatin here, the green one, and nucleolus is the red one here. Đó, cái vùng xanh lá cây này là cái gì? Nó chính là những cái chromatin, vùng nhân chromatin bên trong. Còn cái nucleolus là cái vùng mà nó có DNA và RNA, nó là vùng có RNA và protein. Ok. Là cái màu đỏ, là màu đỏ. Đúng rồi.
Now, let's talk about plasma membrane. This is the thing that surround the whole cell. Đây là cái mà nó bao phủ nguyên cái tế bào luôn. Can you read, please? The plasma membrane separates cell content from the surrounding environment. Contents from the surrounding environment, providing a protective barrier. It means barrier. Its main structural building blocks are phospholipids. Fats. Phospholipids. And globular protein molecules. Some of the externally facing proteins. Some of the Đứng trước chữ E nè, đứng trước nguyên âm nè. Some of the externally facing proteins. Facing proteins and lipids have the sugar, carbohydrate. Carbohydrate. Science attached to them that are important. Attached to them. Attached to them that are important to. Attach them to them that are important in the cellular interaction, as displayed by the fluid mosaic model. The fluid mosaic model. Fluid mosaic model. Fluid mosaic model. Fluid là chất lỏng. Fluid mosaic model. Fluid mosaic model. Fluid mosaic model. Fluid mosaic. Sai, nó là hai âm nè. Fluid mosaic model. Fluid mosaic model. Fluid mosaic model. The membrane is a bilayer of phospholipid molecules. The membrane is a bilayer of the membrane is a bilayer. The membrane is a bilayer of phospholipid molecules in which the protein molecules float. Occasional cholesterol. In which the protein molecules float. Occasional cholesterol molecules dispersed in the bilayer help stabilize it. Occasional cholesterol molecules dispersed in the bilayer help stabilize it. Dispersed in the bilayer help stabilize it. Dispersed in the bilayer help stabilize it. Bilayer có là pi layer nha, B với P khác nhau nhé. Bilayer. Dispersed in the bilayer help stabilize it. Help stabilize it. Okay, stabilize it. Nói âm. Stabilize it. Okay. Nào cái màng tế bào nó sẽ phân chia những cái thành phần của tế bào ra khỏi cái môi trường bao xung quanh tế bào. Nó cung cấp một cái protective barrier. Plasma membrane, màng tế bào, thì it provides a protective barrier, một cái rào cản bảo vệ cho tế bào. Its main structural building blocks,
Những cái building block nó là những cái khối xây dựng lên cái cấu trúc chính của nó chính là phospholipids. Phospholipids. Thế là phospholipids. Mà đương nhiên phospholipid thì mang tính là béo. And globular protein molecules. Globular là hình globe là hình tròn. Globular protein molecules. Những phân tử protein có hình cầu. Some of the externally facing proteins, một trong số những cái protein mà nó hướng về phía bên ngoài tế bào á. Và chất béo nó có cái side chain là bằng đường, nó có những cái chuỗi bên cạnh, chuỗi nhỏ là bằng đường á, được đường carbohydrates á, được kết nối với lại chúng, mà nó quan trọng trong chuyện mà tương tác với tế bào với nhau. Giống như là trên màng tế bào á, nó có mấy cái giống như anten vậy đó, antenna, like antenna on the plasma membrane that help the cell to talk to another cell, right? Giúp tế bào nó nói chuyện với tế bào khác vậy đó, hoặc là nói chuyện môi trường bên ngoài, nó hiểu được môi trường bên ngoài như thế nào. Cái tế bào nó không có mắt nha, nó không có mắt nó nhìn, nó phải giống như là người mù đó, nó phải đụng cái môi trường bên ngoài để nó cảm thấy. The cell is actually quite blind, it doesn't have the eye to see the environment, so it must feel the environment by this way. Cellular interaction, những tương tác tế bào. As described by the fluid mosaic model, the fluid mosaic model, nó gọi là mô hình chất lỏng thể khảm. Thể khảm là thể gì? Thể khảm là thể gì? So basically, mosaic. If you look at the church, the glass door of the church, well, there's a structure that looks like this. Là cấu trúc mà nó giống nó khảm lên, nó đính lên mấy cái hạt nhỏ này nè. Thường nhìn thấy trên cái kiến của nhà thờ, hoặc là mấy cái cấu trúc mà gạch men mà nó khảm lên, mỗi một cái miếng này là một miếng khác nhau nha. Like you can see this mosaic structure, yeah. Khi mà ánh sáng nó chiếu vô là nó sáng lên. Yes, when the light pass through, it shine bright, and then there are different colors. It's just like you do every pieces by hands, you know. Mỗi một cái miếng này phải làm bằng tay nha. And this structure, this pattern is called mosaic. Cái kiểu mà sắp xếp như này nó gọi là thể khảm, mosaic. Mosaic tiếng Việt là mosaic. Thể khảm. Tại sao nó lại liên quan đến thể khảm này? Tại vì trên cái màng tế bào á, nó nhìn giống như là mỗi một nơi như là nó chạm khắc, như là nó khác biệt nhau rồi đó. Nó khảm lên, lúc thì có cái cổng ion, lúc thì nó có cái anten, nó có cái carbohydrates ở bên trên để giúp tế bào tương tác, lúc thì nó thấy có cái thành phần này thành phần kia, giống như thể khảm vậy đó. So the cell membrane actually looks like a mosaic structure. Why? Because sometimes you find cholesterol on it. Đôi khi tìm thấy phân tử cholesterol trên đó để giúp cho màng tế bào nó cứng hơn. Cholesterol actually help the cell membrane to be harder to break. So they can be harder to destroy. Nó sẽ khó mà tiêu hủy cái màng tế bào hơn. Tế bào nó cứng hơn, nó giữ vững cái cấu trúc nó hơn. The cell membrane can remain in that shape or structure. So harder to break. You know? Sometimes you can find things like ion channel, cổng ion. Sometimes you can find proteins on it. Sometimes you can find all this kind of structure on the cell membrane, just like this. So that's why we call it fluid mosaic model.
But why fluid? Tại sao nó lại mang tính mà chất lỏng? Why is it fluid? Fluid also describes something that can move easily, right? Yeah. And flexibly. Nó lỏng lẻo, nó lỏng như vậy, nó miêu tả một cái gì đó nó di chuyển một cách rất là linh hoạt, flexible. Yeah. Actually, the cell membrane, they can move like that too. Yeah. Cell membrane. Yes, the cell membrane can move like that, and the phospholipid in one layer, they can exchange their position with another one, you know. Yeah. Nó di chuyển được nha. Cái thành phần của cái màng nó có thể di chuyển được, đi vào đi ra được nha. Nó giống như là nó giống như là cái màng khi mà mình đập cái trứng ra, nó có lớp vàng màng mỏng nếu mà mình luộc trứng á. So if you like, you boil an egg and then you crack open it, you can see like a very soft layer surrounding the egg inside. It's like a plasma membrane, very flexible, you know. You can change, the shape can be fluid, you know. Yeah. Now, there you go. As described by the fluid mosaic model, the membrane is a bilayer of phospholipid molecules in which the protein's molecules float. Như được miêu tả bởi cái mô hình thể khảm mà nó lỏng lẻo như vậy. Cái màng nó là một cái màng đôi nha. Bilayer, which means like two layers. Bilayer, it means two layers. Bi means two, you know. Mono, bi, di, tri, tetra, penta, hexa, hepta, octa, nona, deca. Remember them? Yeah. So bilayer means two layer. Cái màng nó là màng đôi nha, của những cái phospholipid molecules. So it's like you have phospholipid molecules here and there, and then a lot of them. Cái màng mà bao gồm rất là nhiều phân tử phospholipids, nó hai hàng như vậy. Mà trong đó những cái phân tử protein nó sẽ lơ lửng, nó giống như trôi lơ lửng trên đó. Occasional cholesterol molecules dispersed in the bilayer help stabilize it. Đôi khi có những cái đôi khi có những cái phân tử cholesterol nó tọa lạc, nó cứ được phân chia ra, phân bố ra trong cái màng đôi đó, nên nó giúp làm cho cái màng đôi nó cứng hơn, ổn định hơn. Cholesterol actually help the membrane to be harder to break, you know. Khó bị nó làm nó khó bị xuyên thủng hơn, khó bị phá vỡ hơn. Now, can you read again? Because of its molecular composition. Because of the molecule's composition, the plasma membrane is selective about the what's path through it. It allows nutrients to enter the cell but keeps out undesirable substances. By the same token, undesirable substances. Undesirable substances. By the same token, valuable cell proteins and other substances are kept within the cell. Kept within the cell and excreta or waste. Excreta or waste. Excreta or waste pass to the pass nha, không phải là pass đâu nha, bờ với phờ khác nhau. Pass to the exterior. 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 This property is known as selective permeability.
permeability, permeability. per, Permeability. permeability, permeability. Additionally, the plasma membrane maintains a resting potential that is potential Oh. that is Essential to normal functioning. Essential to normal functioning of Excitable cells. Excitable cells, such as neurons and muscle cells, and play muscle cells. Neuron and muscle cells. Neurons and muscle cells, and plays a vital role. And plays a vital role in cell signaling. In cell-to-cell interaction. And cell-to-cell interaction is in some cells the membrane is thrown into tiny finger-like. It's thrown into tiny finger-like projections. Into tiny finger-like projection of folds called the microvilli. Microvilli gently increase the surface. Microvilli greatly increase the surface area. Microvilli greatly increase the surface area of the cell available. The surface area. A surface area of the cell. Surface area. No, không phải area. Nó là area âm đầu. Area. Area of surface area. Of the surface area of the cell available for the absorption or passage of material. Absorption or passage of material, and for the binding of the signaling molecules. Binding of signaling molecules. All right, let's continue now. Microvilli, binding signaling molecules. Okay, anyway, let's go back here. Because it's molecular composition, bởi vì cái thành phần bề mặt phân tử của nó, cái màng plasma membrane á, nó rất là tuyển chọn nha. Nó không phải cái gì cũng vô được đâu. It allows nutrients to enter the cell. Nó cho phép những cái dưỡng chất, tức là what is nutrients? Glucose, proteins, fats. These are nutrient, vitamins as well. Enter the cell. Nó cho mấy thứ đó vào tế bào. But keep out undesirable substances. Nó mới giữ ra được những cái hợp chất, những cái chất mà nó không mong muốn, undesirable substances. By the same token, và cùng một cái kiểu như vậy, valuable cell proteins and other substances are kept within the cell. Cũng giống như thế, thì những cái protein của tế bào mà nó có giá trị cao hoặc là nó quý giá, và những cái chất quý giá khác của tế bào nó được giữ bên trong tế bào, không được đi ra. And excreta or waste, chất thải thì sao? Pass to the exterior, nó sẽ đi ra cái bên ngoài. This property is known as selective permeability. Cái tính chất này được biết đến như là cái sự cho vượt qua một cách có chọn lọc. Selective permeability. Sự cho vượt qua màng một cách có chọn lọc. Additionally, ngoài ra thì sao?
Cái plasma membrane á, nó cũng maintain a resting potential, nó giữ vững một cái gọi là điện thế nghỉ. To maintain a resting potential, giữ vững một cái điện thế nghỉ. Điện thế nghỉ tức là sao? Là cái trạng thái bình thường của tế bào, là cái sự khác biệt về nồng độ ion á. So basically, I'm talking about the ion, the difference between the concentration of the ions. So you know that there are sodium, potassium, calcium ions, right? Yeah. Outside and inside the cell. So there's a difference in their concentration outside and inside the cell. That difference creates the resting potential. Cái sự khác biệt về cái nồng độ ion bên ngoài, bên trong tế bào, nó tạo ra một cái nó gọi là điện thế nghỉ. Normally a resting potential is about of the cell is about minus 70 millivolt. Trừ 70 millivolt. Khoảng vậy. That is essential to a normal functional excitable cells. Mà cái điện thế nghỉ này nó rất là tối quan trọng cho cái sự chức năng hoạt động bình thường của những tế bào mà có thể làm kích hoạt lên được. Excitable cells. Những tế bào có thể kích hoạt được. Ví dụ như là neuron kích hoạt được nè. Tế bào cơ bắp kích hoạt được nè. Like neuron and muscle cell, you can just you can excite it, you know. Yeah. And plays a vital role in cell signaling, và đóng một vai trò tối quan trọng trong cái chuyện mà truyền tín hiệu cho tế bào. Cell signaling. Việc truyền tín hiệu nhờ vào tế bào, qua tế bào. Chuyện truyền tín hiệu qua tế bào tức là nó truyền tín hiệu theo cái kiểu mà ví dụ tế bào neuron chẳng hạn, nó có nguyên một cái sợi axon, sợi trục rất là dài, nó truyền tín hiệu cho cái sợi đó bằng cách mà nó thay đổi cái điện thế dựa vào cái nồng độ khác biệt giữa các ion. So I was talking about, like, for example, an axon of the neuron cells. So by changing the concentration of the ions, by allowing ion to get through, you actually change the cell potential, thay đổi cái điện thế của tế bào, and that allows the movement of signal. Điều đó nó cho phép cái sự di chuyển của tín hiệu từ chỗ này qua chỗ khác, from here to there, you know. Signal go from there to there. What else? In some cells, the membrane is thrown into tiny finger-like projection of folds called microvilli. Ở một số tế bào đi, ví dụ tế bào lông ruột đi, like, you know, in the human intestine, for example, the membrane is thrown into a tiny finger-like projection of fold called microvilli. Thì cái màng của tế bào ruột á, nó có những cái lông ruột, nó nhìn như là cái ngón tay vậy đó, hay là những cái nếp gấp, nó được gọi là microvilli. Siêu nhỏ, những cái lông ruột siêu nhỏ, microvilli. Microvilli. Lông ruột siêu nhỏ. Microvilli greatly increase the surface area of the cell available for absorption of passage of materials and for the binding of signaling molecules. Mấy cái lông ruột, mấy cái microvilli này siêu nhỏ. Thì tại sao nó phải có cái cấu trúc như vậy? Why does it have to have this kind of structure like microvilli like that? Because it increases the surface area for the cell for absorption or passage of material. Because if it's just flat like this, you have only this much of space for absorption, right? Nếu một cái tế bào nó cứ phẳng lì như vậy, nó chỉ có một cái khoảng không gian đó thôi để mà nó absorb, để mà nó hấp thụ. But when the cells like that, you have much more space to absorb. Mình sẽ có thêm cái không gian để mà mình hấp thụ dưỡng chất hơn, nó gọi là tăng cái diện tích tiếp xúc với bề mặt bên ngoài là như vậy á.
And for the binding of signaling molecules, và có thêm những cái tiếp xúc để làm gì? Những cái phân tử mà truyền tín hiệu nó sẽ bám vô được dễ dàng hơn. You understand it now? Yeah, okay, got you. Alright. Micro. Siêu nhỏ. Say again. Không, lông ruột siêu nhỏ. Cái microvilli thường phần đông là thấy trong ruột. Like microvilli normally you can find it in the small intestine. Ruột non á. Yeah. But you can see microvilli in other structure as well. I mean, I don't remember where it is, but probably somewhere else too. Anyway, this is a cell membrane, okay? Yeah. Phospholipids, đó, hai màng này, double layer, you see? Bilayer or double layer. So this part face inward and this part face outward of the cell. Cái phần này nó nhìn ra phía ngoài tế bào nè, còn phần này nhìn ra phía bên trong tế bào nè. And of course this lipid bilayer, cái màng đôi này, béo này, nó chứa những proteins. There are proteins in there. Like integral proteins are the proteins that always stay there. It doesn't go anywhere. It's a part of the membrane itself. Integral là một phần cấu trúc của nó luôn, tức là những cái protein này nó nằm đó luôn, nó không bao giờ di chuyển cả. Nằm trọn cho cái màng đó như một phần của cái màng đó luôn á. And sometimes you have cholesterol here and there. So? Khi mà mình ăn thức ăn vô là những cái nào protein là nó sẽ giữ lại trên cái thành này. When you eat food, nutrients will just get through in the cell easily, you know. Dưỡng chất nó đi vào tế bào một cách dễ dàng thôi. Like glucose, amino acids, and fatty acids, yeah. Okay. And then you have cholesterol, see? The cholesterol molecule is just there, you know, it's just there on the membrane, and it keep the phospholipids from moving too much. Cholesterol is a very fatty molecule. Cái phân tử cholesterol nó mang tính kỵ nước hay là tính béo rất là lớn, cho nên nó mới nằm trong đây được. A moment, please. Alright, so do you understand like what's on here? Hello? Hi, I'm here. So basically I was talking about how cholesterol can just keep the cell membrane from moving, you know? Yeah. It's a huge molecule, okay? Cholesterol is huge and it's fatty, okay? Nó vừa mang chất béo, nó mang tính béo và nó rất là to bự trong cái màng tế bào. And it keeps the phospholipids from moving, okay? Nó giữ không cho mấy cái phospholipid này nó di chuyển, okay? So it actually makes the cell harder to break. Nó giúp cho cái màng tế bào này nó cứng cáp hơn nhiều. So remember, we do need cholesterol in our diet, okay? Chúng ta cũng rất là cần cholesterol để xây dựng tế bào, cho nên là phải ăn có đầy đủ các thứ nha, có cholesterol luôn nha. Okay. Nhưng mà không hiểu sao càng ngày nhiều người trẻ ở bên Mỹ nó bị cao cholesterol nhiều lắm á. Cái chữ cholesterol mà người ta thường nhắc tới á, thật sự nó không hề liên quan gì đến cái chữ cholesterol trong đây cả. Cholesterol mà người ta thường nói tới nó chính là cái gì? Chất béo trong máu là LDL, HDL và các thứ khác. Chứ không hề liên quan đến cái cholesterol này nha. The word cholesterol that you're talking about in daily media, it's not related to this cholesterol molecule in here, okay? It's not related. Không liên quan. So basically, cholesterols in the media means low density lipoproteins, or we call LDL, and high density
lipoproteins or HDLs. HDL are good cholesterol. LDL is bad cholesterol, okay? So we always try to have more HDL and try to reduce LDL. Ta gọi cái HDL là cholesterol tốt, còn người ta gọi là cái LDL là cholesterol xấu. Đương nhiên luôn luôn tìm cách tăng HDL và giảm LDL rồi. Besides, we have other kind of fatty molecules floating in the blood. Ngoài ra cũng có những phân tử mà chất béo khác bự bự nó lơ lửng bên trong máu. Okay? Yeah. Okay. But none of them are related to cholesterol molecule we are talking about here. Okay? Không có cái nào liên quan đến cái cholesterol mình đang nói ở đây cả. Yeah. We need this cholesterol molecule to keep the cell membrane from breaking, okay? Nó giữ cho cái màng tế bào nó không quá lỏng lẻo và nó sẽ khó phá vỡ. Thiệt luôn á. Những người mà trẻ con mà lớn lên nó cực kỳ cần cholesterol để xây dựng tế bào, tại vì nó growing mà. Phụ nữ cho con bú và nuôi con cực kỳ cần cái này luôn. Cái người bị phỏng và những người mà ốm bệnh á cực kỳ cần trứng, ăn trứng để bổ sung cholesterol. Like I talk about like pregnant women, people who suffer from diseases or injuries or any kind of problems with burns on their skins. Growing children, they need a lot of cholesterol to build their cells, okay? So they need eggs, meat. So a diet that is low in fat is actually very bad for growing children and all the cases I talk about, okay? Một chế độ ăn mà ít chất béo á, cực kỳ thực sự rất là tệ luôn á cho những người mà đang lớn lên nha. Okay. Nhưng mà cái trứng là cái lòng trắng nó tốt thôi, còn cái lòng đỏ nó có nhiều quá. Actually, real science have proven that both parts of eggs are good for human body. You should not take away the egg yolk, okay? Cả hai phần trắng hay là màu vàng đều tốt cho cơ thể cả. Không nên tách ra nha. Okay, anyway. Thật sự trứng á, nó khoa học chứng minh là một trong những cái nguồn dưỡng chất đầy đủ và đúng cái tỷ trọng nhất đối với cơ thể con người. Một trong cái nguồn protein, nguồn đạm mà cực kỳ tốt và cực kỳ rẻ cho cơ thể con người. Cho nên là bao nhiêu năm á, con người Việt Nam tin rằng cái gì là chỉ được ăn một tuần 2-3 trái trứng là sai lầm. Thật sự rất nhiều bác sĩ Việt Nam và rất nhiều người Việt Nam tin vào những cái điều rất là sai lầm luôn á. There's a lot of things that people believe that is very wrong. You know, it's called urban myth. Những cái lòng tin mù quáng. Urban myth. Urban myth. Okay, so we talk about things here. The green one here is called glycoproteins, okay? Mấy cục đường được liên kết với protein nó gọi là glycoproteins. So glyco means sugar linked to proteins. So these things look like the antenna. Giống anten vậy đó. Antenna of the cell that help the cell to feel the environment, okay? Giúp tế bào nó cảm thấy cái môi trường bên ngoài như thế nào. Okay. And then this is the inside the cell, you know. Inside the cell we have cytoskeleton filaments, cytoskeleton, the bones of the cell. Cái xương của tế bào đó, nó gọi là cái hệ thống xương sống của tế bào đó, cytoskeleton. Thật sự nó là cái nơi mà nó giữ cho cái cấu trúc tế bào nó thẳng thớm, nó không có được biến dạng.
và nó giúp cho mọi thứ nó di chuyển trong tế bào nữa nha. The cytoskeleton help the components of the cell move, and also it keeps the structure of the cell too. Okay. Yeah. Now, other thing here, we have intra là bên trong, intra means inside, intracellular fluid, môi trường chất lỏng bên trong tế bào. It's the watery environment inside the cell, môi trường nước bên trong tế bào. So inside and outside of the cell, we both have water environment. Only in the cell membrane itself, it's a watery environment, okay? Nó chỉ có môi trường mà bên trong cái màng này mới là môi trường kỵ nước thôi. Còn môi trường bên ngoài và bên trong tế bào đều là môi trường có nhiều nước hết. Cho nên cái gì mà kỵ nước thì nó phải chĩa vào bên trong cái màng. Còn cái gì mà nó ưa nước nó sẽ chĩa ra bên ngoài. Right? Yeah. So whatever is hydrophilic will have to point toward like watery environment, you know? But whatever is hydrophobic, they hate water, they have to face the membrane itself, right? Any question? No. Những cái gì thích nước thì chỉ ra ngoài, còn cái gì không nước thì chỉ vào trong. Nói chung là cái nào ưa nước nó sẽ chỉ ra cái môi trường nào có nhiều nước. Còn môi trường nào, cái nào mà kỵ nước nó sẽ di chuyển, nó hướng về phía cái màng. Tại vì cái màng nó là môi trường mà kỵ nước luôn mà. Bạn phải chơi với nhau, phải cùng tính chất với nhau. Đúng rồi. Người ta kêu mình sẽ bị ảnh hưởng với những mình sẽ bị ảnh hưởng 5 người mà mình tiếp xúc hàng ngày nhiều nhất. True. The 5 people that you are in contact with the most during the day will affect your ability, your personality the most. Very good. Now let's talk about cytoplasm and organelles, shall we? Okay, can you read this one? Cytoplasm and organelles. The cytoplasm consists and organelles. Cytoplasm and organelles. The cytoplasm consists of the cell contents between the cell contents. The cell contents between the nucleus and plasma membrane. Suspended in the cytosol, the fluid cytoplasmic material are many small structures called the organelles. The organelles. The organelles are the metabolic machinery of the cell, and they are highly organized to carry out specific function for the cell to carry out specific functions. Specific. Những âm hai á. Specific function for the cell as a whole. The cytoplasmic organelles include the ribosome, smooth and rough endoplasmic reticulum. Endoplasmic reticulum. Golgi apparatus. Những âm hai. Golgi apparatus. Lysosomes. Peroxisomes. Mitochondria. Cytoskeletal elements. Cytoskeletal elements
and and centrioles. Cái cytoplasm, tế bào chất, nó chứa cái gì? Nó chứa những cái thành phần trong tế bào giữa cái nucleus, cái màng nhân, và cái màng tế bào. Okay. Giữa cái nhân và cái màng tế bào nó sẽ chứa tế bào chất rồi, đương nhiên rồi. Thì những thứ mà nó nằm giữa cái nhân và cái màng tế bào thì nó sẽ treo lơ lửng trên cái tế bào chất đó. Nó sẽ treo lơ lửng trong cái cytosol nè, trong cái dung dịch tế bào nè. Suspended in the cytosol. The fluids, cytoplasmic material, những cái vật liệu mà nằm trong tế bào chất mà nó lỏng như vậy, và nhiều cái cấu trúc nhỏ bé khác, nó gọi là bào quan. Organelles actually just small organ in the cell, you know, những cái bào quan nhỏ xinh bên trong tế bào thôi. The organelles are the metabolic machinery of the cell. Những cái bào quan nó là cái bộ máy chuyển hóa tế bào. Bộ máy chuyển hóa của tế bào. And they are highly organized. Chúng được sắp xếp một cách rất là chuyên biệt, rất là cao, sự sắp xếp cao để thực hiện những cái chức năng cụ thể cho tế bào. Nhìn chung thì là những cái bào quan trong tế bào chất đó, nó bao gồm gì? Ribosomes, bộ máy lưới nội chất gồ ghề và trơn láng, smooth and rough endoplasmic reticulum. Golgi apparatus là bộ máy Golgi. Lysosomes là tiêu thể để mà tiêu hóa thức ăn. Golgi là làm nhiệm vụ giống như là shipper rồi đó, giống như là vận chuyển hàng hóa đó, vận chuyển đồ trong máy, trong tế bào đó. Golgi apparatus is like, you know, a post office. Nó như là cái bưu điện vậy đó, nó di chuyển đồ. Endoplasmic reticulum just protects the nucleus, okay? Nó bảo vệ cái màng, nó bảo vệ cái nhân. And if the ER has a ribosome sitting on it, it is called rough endoplasmic reticulum. Nếu mà cái lưới nội chất này mà nó có ribosome nó nằm ở bên trên bề mặt của nó nha, thì nó sẽ trở nên gồ ghề, rough. Còn nếu không có ribosome nó là smooth thôi. Without ribosome on it, ER becomes smooth. ER. Okay? Smooth. Smooth. Okay. Peroxisome. So peroxisome. Peroxisome contain peroxide. H2O2, nước oxy già. Contain peroxides, okay? Nó gọi là peroxisome thôi, đừng có tìm cách dịch tên đó. Nó chứa oxy già tức là sao? Đối với tế bào thì H2O2 là một cái chất rất là độc nha. Nó có khả năng tiêu hủy tế bào, khả năng diệt khuẩn rất là tốt luôn. So for human, H2O2 peroxide is not that harmful, but for cells, H2O2 is extremely dangerous because it destroys cells, it destroys bacteria, it's toxic, okay? Độc hại. Vậy tại sao cái người nha sĩ dùng cái oxy già với, tại vì lúc mà lấy vôi răng xong á, để xong rồi trên cái vôi răng nó có một số chấm đen đen á, thì người ta lấy một cái chất đánh bóng và người ta đổ oxy già vô, xong rồi lấy cái oxy già đánh bóng hết là nó sạch hết luôn, là nó mất hết mấy cái chấm đen đen oxy trên già răng. là một chất oxy hóa mạnh, nó có thể làm bay màu, làm tẩy màu những cái mà nó bị đen đi. Như là thuốc tẩy đó, nó giống như là dạng thuốc tẩy của tế bào đó. Because peroxide is a very strong peroxide, it's a strong oxidizing agent, chất oxy hóa mạnh. So it can bleach things. Nó có thể tẩy màu nhiều thứ nha. Can bleach things.
Nó tẩy màu và nó tiêu diệt vi khuẩn luôn nha. Bleach Yeah, things, yeah. and then it destroy bacteria on your teeth, something like that. Yeah, that's why. Yes, mitochondria, ti thể, create ATP for the cells, yeah. Cytoskeletal element, những thành tố của cái bộ xương tế bào nè. And centrioles và trung thể. Centrioles where, like, you know, the spindles are formed and then attached to chromosome during mitosis and meiosis. Cái trung thể thì được dùng để làm gì? Nó tạo ra mấy cái sợi để mà nó kết dính với lại chromosome trong cái quá trình mà nguyên phân giảm phân, ok? Yeah. Okay, that's it. I think that's it for today. We'll have to continue with this one later, okay? Okay, thank you so much for Much today. more things. It will go into details later. Okay. Oh, okay. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh á, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.